Xin chào mừng quý khán giả đã quay trở lại với chương trình. Kính thưa quý khán giả, tôi là Phú Lam. Phú Lam rất hân hạnh được trò chuyện cùng quý khán giả. Và buổi trò chuyện hôm nay, chúng ta cùng phân tích về thực trạng thị trường bất động sản Việt Nam khi giấc mơ an cư trở thành cuộc đua sinh tồn. Phần mở đầu, một xã hội nếu mua nhà là đặc quyền, không phải quyền lợi. Xin kính chào quý vị. Những người đang sống trong một nền kinh tế mà việc sở hữu một căn nhà không còn là mục tiêu phấn đấu, mà là một thử thách mang tính thần thoại. Nếu bạn là người trẻ, có mức thu nhập ổn định từ 20 đến 25 triệu đồng mỗi tháng, xin chúc mừng, bạn vừa đủ điều kiện để tiếp tục thuê nhà. Với mức thu nhập ấy, bạn có thể sống tạm ổn ở thành phố. Nhưng để mua được một căn hộ tử tế, không phải kiểu chuồng chim 30 m² nằm sát nghĩa trang, thì bạn cần một phép màu. Hoặc một cuộc đời không ăn, không uống, không tiêu xài gì trong vòng 20 đến 30 năm. Và đó là chưa tính đến lạm phát, chi phí sinh hoạt, hay lãi suất ngân hàng. Những thứ luôn biết cách đốt tiền một cách nghệ thuật. Giá nhà leo thang như tên lửa, thu nhập bò lết như rùa. Theo báo cáo của Savills Việt Nam, giá nhà tại thành phố Hồ Chí Minh đã tăng trung bình 15 đến 20% mỗi năm trong suốt thập kỷ qua. Trong khi đó, thu nhập bình quân đầu người chỉ tăng khoảng 5 đến 7% mỗi năm. Tức là, nếu bạn cố gắng làm việc chăm chỉ, tăng năng suất, tiết kiệm từng đồng, thì giá nhà vẫn chạy trước bạn một quãng, đủ để bạn hụt hơi mãn tính. Một căn hộ 2 phòng ngủ ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh hiện có giá từ 3 tỷ đến 5 tỷ đồng. Với mức lương 15 triệu đồng một tháng, bạn sẽ cần khoảng 20 năm để tích góp đủ. Giả sử bạn không ăn uống, không bệnh tật, không có người thân cần giúp đỡ, và không có bất kỳ chi phí nào khác. Một bài toán kinh tế mà chỉ có Chúa mới giải được. Trong khi đó, tỷ lệ giá nhà so với thu nhập ở Việt Nam đang nằm trong nhóm cao nhất châu Á. Nếu ở Singapore, Nhật Bản hay Hàn Quốc, hệ số này dao động từ 5 đến 10 lần, thì ở Việt Nam, con số ấy thường là 20 đến 30 lần. Có nơi như Thủ Thiêm hay Thảo Điền, hệ số này có thể lên tới 40 lần. Một con số khiến ngay cả các chuyên gia tài chính quốc tế cũng phải bật cười trong nước mắt. Những vùng đất vàng, nơi giá trị thực bị chôn vùi dưới lớp bong bóng đầu cơ. Không khó để nhận ra những điểm nóng bất động sản. Tại thành phố Hồ Chí Minh, các quận như quận 1, quận 3, Thủ Thiêm, Thảo Điền đang có giá đất dao động từ 300 đến 500 triệu đồng trên mét vuông. Ở Hà Nội, các quận Hoàn Kiếm, Tây Hồ, Cầu Giấy cũng không kém cạnh, với mức giá từ 150 đến 400 triệu đồng trên mét vuông. Những con số này không phản ánh giá trị sử dụng thực tế, mà phản ánh độ chịu chơi của giới đầu cơ. Thậm chí, các đô thị ven biển như Đà Nẵng, Nha Trang, Phú Quốc, nơi từng là thiên đường nghỉ dưỡng, nay đã trở thành sân chơi của các đại gia và nhà đầu tư lướt sóng. Giá đất ở những vị trí đẹp tại đây đã chạm ngưỡng hàng trăm triệu đồng trên mét vuông, khiến người dân địa phương chỉ còn biết ngắm đất từ xa như ngắm trăng. Ngay cả những khu vực vùng ven, nơi hạ tầng còn thiếu thốn, dân cư thưa thớt, cũng không thoát khỏi cơn sốt. Giá đất bị đẩy lên cao một cách vô lý, tạo ra một mặt bằng giá ngày càng xa rời thực tế thu nhập của phần lớn người dân. Một kiểu phát triển mà chỉ có các nhà đầu tư mới thấy vui, còn người dân thì chỉ thấy đau ví. Cấu trúc thị trường, một mê cung pháp lý và tài chính. Để hiểu vì sao giá nhà tại Việt Nam lại cao đến mức phi lý như hiện nay, ta phải nhìn sâu vào cấu trúc thị trường bất động sản, nơi mà mỗi bước đi đều phải xin phép, chờ duyệt và bôi trơn. Ở Việt Nam, đất đai không thuộc sở hữu tư nhân mà thuộc sở hữu toàn dân do nhà nước quản lý. Người dân chỉ có quyền sử dụng đất trong một khoảng thời gian nhất định, như 50 năm với đất thương mại hoặc lâu dài với đất ở. Nghe thì có vẻ công bằng, nhưng thực tế là cơ chế này khiến việc quản lý đất đai trở nên rối rắm và đầy rào cản. Bất kỳ dự án nào cũng phải đi qua hàng loạt thủ tục xin quy hoạch, xin chuyển đổi mục đích sử dụng, xin giấy phép xây dựng. Mỗi vòng xin chờ phê duyệt có thể kéo dài hàng tháng, thậm chí hàng năm. Không ít dự án bị treo trên giấy từ 5 đến 10 năm chưa hề khởi công.
Khi nguồn cung bị nghẽn mà nhu cầu vẫn tăng, giá nhà tất yếu bị đẩy lên cao. Chi phí phát triển, một cuộc chơi chỉ dành cho kẻ có tiền và có quyền. Ngoài giá đất ban đầu, các chủ đầu tư còn phải gánh vô số khoản chi phí khác, tiền sử dụng đất, phí hạ tầng đền bù giải phóng mặt bằng, chi phí tài chính từ lãi vay, và cả những khoản bôi trơn không tên. Tất cả cộng dồn khiến mỗi mét vuông nhà ở bị đội giá lên nhiều bậc. Riêng tiền sử dụng đất mà chủ đầu tư phải nộp đã chiếm tới 20 đến 30% giá bán căn hộ. Đứng trước áp lực đó, các chủ đầu tư buộc phải định giá thật cao để bảo toàn lợi nhuận. Và kết quả là giá nhà bị kéo vượt xa so với giá trị thực tế. Một căn hộ 70 mét vuông có thể có giá bán lên tới 4 tỷ đồng, trong khi chi phí xây dựng thực tế chỉ khoảng 1,5 tỷ. Phần còn lại là chi phí hành chính và niềm tin vào tương lai. Đầu cơ là đặc sản của thị trường Việt Nam. Từ thành phố đến nông thôn, đầu đầu cũng có nhà đầu tư lướt sóng. Chỉ cần một tin đồn về con đường mới, cây cầu mới hay khu công nghiệp sắp mọc lên, giá đất khu vực đó có thể nhân đôi, thậm chí nhân ba, chỉ trong thời gian ngắn. Lúc này, nhiều người mua không còn vì nhu cầu ở thực, mà vì sợ không mua bây giờ thì mai lại đắt. Thế là giá đất bị thổi phồng, vượt xa giá trị sử dụng thực. Một mảnh đất 50 mét vuông ở vùng ven có thể được rao bán với giá 2 tỷ đồng, dù chưa có điện, nước hay đường nhựa. Người mua thì tin rằng nhà đất không bao giờ lỗ, còn người bán thì chỉ cần tin đồn. Lệch pha cung cầu, thị trường không dành cho người thật. Mỗi năm, có hàng trăm nghìn người đổ về các thành phố lớn như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Bình Dương, Đà Nẵng để học tập, làm việc, kéo theo nhu cầu nhà ở khổng lồ. Tuy nhiên, thay vì có nhiều dự án nhà ở vừa túi tiền, thị trường lại tràn ngập căn hộ cao cấp, biệt thự liên kề, condotel, toàn những sản phẩm nhắm đến tầng lớp giàu có hoặc giới đầu tư. Hậu quả là thị trường rơi vào tình trạng lệch pha rõ rệt. Nguồn cung thì dồi dào, dự án mọc lên nhan nhản, nhưng lại không khớp với nhu cầu thật của số đông. Người có nhu cầu ở thật thì không với nổi vì giá quá cao. Còn các sản phẩm đang được chào bán chủ yếu nhắm vào giới đầu tư hoặc người giàu có. Tâm lý xã hội là niềm tin mù quáng vào đất đai. Có tiền là phải mua đất, phải giữ đất mới yên tâm. Bao đời nay vẫn truyền miệng câu nhà đất thì không bao giờ lỗ, và quan niệm đó dường như đã ăn sâu như một thứ trên kinh tế. Phần 2. Khi thị trường bất động sản trở thành sân chơi của niềm tin mù quáng và những chiếc ví không đáy. Người cần nhà thì không mua được, người có nhà thì không cần ở. Thị trường bất động sản Việt Nam đang vận hành theo một logic kỳ quặc, người thực sự cần nhà để ở thì không thể mua nổi. Còn những sản phẩm đang được rao bán lại vượt xa khả năng chi trả của đại đa số. Một căn hộ bình dân ở vùng ven thành phố Hồ Chí Minh hiện có giá từ 2,5 đến 3,5 tỷ đồng. Với mức thu nhập trung bình khoảng 10 đến 15 triệu đồng một tháng, người lao động sẽ cần dành dụm toàn bộ thu nhập trong 15 đến 20 năm để mua được. Giả sử họ không ăn, không uống, không bệnh tật và không có con cái. Trong khi đó, các dự án cao cấp, biệt thự nghỉ dưỡng, condotel vẫn mọc lên như nấm sau mưa, nhắm vào tầng lớp giàu có hoặc giới đầu tư. Thị trường đang vận hành như thể cả nước đều là triệu phú đô la, còn người lao động thì chỉ là khán giả đứng ngoài rào. Giá đất đầu vào, cái neo kéo cả thị trường xuống đáy. Một trong những nguyên nhân khiến giá nhà không thể giảm là giá đất đầu vào đã bị đẩy lên quá cao từ lâu. Khi đất vùng ven, nơi từng được coi là giải pháp cho người thu nhập thấp, bị thổi lên mức 80 đến 100 triệu đồng trên mét vuông, thì ngay cả những dự án căn hộ xây dựng đơn giản, nội thất cơ bản cũng không thể bán ra với giá dưới 40 triệu đồng trên mét vuông. Chủ đầu tư không thể bán lỗ, bởi họ còn phải gánh hàng loạt chi phí, tiền sử dụng đất, phí hạ tầng, chi phí tài chính, chi phí pháp lý, và cả những khoản bôi trơn không tên. Kết quả là giá bán bị đội lên gấp đôi, gấp 3 so với giá trị thực. Thị trường bị kéo vào một mặt bằng giá mới. Không phải do chất lượng sản phẩm, mà do chi phí đầu vào bị neo ở mức phi lý. Tâm lý đám đông, niềm tin mù quáng vào đất đai như một tôn giáo. Một trong những trụ cột giữ giá bất động sản ở Việt Nam là tâm lý xã hội, đất thì không thể xin thêm, nên cứ mua là lời. Lập luận nghe có vẻ hợp lý,
nhưng lại bỏ qua thực tế rằng giá trị thật của bất động sản không nằm ở diện tích, mà ở khả năng sử dụng, kết nối hạ tầng và nhu cầu thực tế. Rất nhiều nhà đầu tư, cả chuyên lẫn không chuyên, vẫn tin rằng giá nhà đất chỉ có đi ngang hoặc tăng, cùng lắm thì giảm chút rồi lại hồi. Chính niềm tin ấy đã khiến không ít người sẵn sàng chịu lỗ dòng tiền, trả lãi ngân hàng đều đặn nhiều năm, miễn là giữ được mảnh đất, căn nhà và tuyệt đối không bán tháo. Khi đa số đều ôm tâm lý này, thị trường dù khủng hoảng cũng khó giảm sâu. Đơn giản vì chẳng ai chịu bán rẻ. Một thị trường không có người bán thì cũng chẳng có giá trị thực, chỉ có giá trị tưởng tượng. Thiếu minh bạch thông tin, mảnh đất màu mỡ cho tin đồn và thổi giá. Ở Việt Nam, người dân gần như không có công cụ chính thức nào để tra cứu giá đất, giá căn hộ một cách chuẩn xác và cập nhật. Thông tin thị trường phần lớn đến từ môi giới hoặc các tin đăng trôi nổi trên mạng, vốn dễ bị thổi phồng và tạo nhiễu loạn. Một mảnh đất được rao bán với giá 120 triệu đồng trên mét vuông, dù thực tế không ai mua, vẫn nghiễm nhiên trở thành giá thị trường. Và rồi, những mức giá cao trót vọt ấy được dùng làm cơ sở để định giá cho các dự án mới, tạo ra một vòng xoáy giá cả không có điểm dừng. Hệ quả là từ giấc mơ an cư đến bi kịch thế hệ. Giá nhà đất quá cao không chỉ khiến người mua phải chịu thiệt, mà còn lan rộng đến cả nền kinh tế và xã hội. Dễ thấy nhất là thế hệ trẻ dần mất khả năng sở hữu nhà. Một lớp người sinh ra học hành chăm chỉ, đi làm ổn định, tích góp từng đồng, rốt cuộc vẫn không thể chạm tay vào mái ấm tại nơi mình sinh sống. Cảnh tượng làm cả đời không mua nổi căn hộ đang trở thành hiện thực. Ngày càng nhiều người trẻ buộc phải chấp nhận ở nhà thuê dài hạn, mất đi cảm giác an cư, kéo theo việc lập gia đình, sinh con và ổn định cuộc sống bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Khoảng cách giàu nghèo, căn nhà trở thành thước đo địa vị. Giá nhà cao cần khoét sâu khoảng cách giàu nghèo. Những người đã sở hữu bất động sản từ trước ngày càng giàu thêm nhờ giá trị đất tăng lên, trong khi người chưa có nhà thì gần như bị bỏ lại phía sau. Lúc này, căn nhà không chỉ là chỗ ở, mà đã biến thành thước đo địa vị, một tấm vé bước vào tầng lớp khác của xã hội. Những ai sinh ra trong gia đình không sẵn nhà đất, dù có nỗ lực đến mấy, cũng khó mà đuổi kịp những người đã nắm tài sản từ sớm. Và đây chính là mầm mống của bất công xã hội, làm xói mòn dần niềm tin rằng con người có thể tiến lên bằng chính sự chăm chỉ và nỗ lực của bản thân. Dòng tiền lệch hướng, bơm hơi vào bong bóng thay vì nuôi cơ bắp. Thay vì chạy vào sản xuất, công nghệ, sáng tạo, những thứ nuôi dưỡng sự phát triển bền vững, thì phần lớn vốn lại đổ vào đất đai. Lý do đơn giản, người ta tin rằng đầu tư bất động sản ít rủi ro lại dễ sinh lời. Thế nên, doanh nghiệp khởi nghiệp thì khát vốn, nhà máy thì không được nâng cấp, sản phẩm sáng tạo thì thiếu nhà đầu tư. Kinh tế vì thế dựa nhiều vào bong bóng tài sản hơn là năng lực thật sự. Nói cách khác, thay vì nuôi cơ bắp, ta lại cứ bơm hơi vào chiếc phao. Nhìn thì căng phồng, nhưng chỉ cần một vết thủng nhỏ là xì ngay. Nguy cơ đóng băng khi cả người mua lẫn người bán đều đứng im. Thị trường bất động sản dễ rơi vào tình trạng đóng băng dài hạn. Khi giá quá cao, người mua ngần ngại, người bán thì nhất quyết không chịu giảm, dẫn đến cảnh bên mua đứng nhìn, bên bán đứng chờ. Doanh nghiệp bất động sản không bán được hàng, không thu được tiền, nợ ngân hàng chồng chất, nợ xấu tăng, ngân hàng thì siết tín dụng, kéo theo cả thị trường tài chính căng thẳng. Hệ lụy lan sang hàng loạt ngành khác, xây dựng, vật liệu, nội thất, ngân hàng, bảo hiểm, tất cả đều bị ảnh hưởng. Kết quả cuối cùng, tăng trưởng GDP cũng chịu tác động tiêu cực. Chảy máu chất xám khi người trẻ rời bỏ đô thị, thậm chí rời bỏ đất nước. Khi giá nhà trở nên quá xa tầm với, người dân, đặc biệt là lớp trẻ có học thức, bắt đầu chọn cách rời bỏ các đô thị lớn, thậm chí rời bỏ cả đất nước. Đây là xu hướng đang diễn ra âm thầm. Nhiều người tài năng chọn sống ở thành phố nhỏ, khu vực vệ tinh, hoặc tìm cơ hội ở nước ngoài, chỉ vì ở quê hương không thể mua nổi một mái nhà. Khi những con người có năng lực và khát vọng lần lượt rời đi, các đô thị lớn vốn được coi là trung tâm năng động lại mất dần sức sống, mất cả khả năng đổi mới. Đây mới là tổn thất nặng nề trong dài hạn. Vì không có con người,
Mọi thứ khác chỉ còn là những tòa nhà bê tông vô hồn. Phần 3. Bất động sản. Từ giấc mơ an cư đến cơn ác mộng vĩ mô. Đất không thể là nơi trú ẩn duy nhất, và càng không phải là nơi trú ẩn vĩnh viễn. Trong một xã hội mà mọi người đều tin rằng mua đất là không bao giờ lỗ, thì đất đai không còn là tài sản. Nó trở thành một thứ tín ngưỡng. Nhưng tín ngưỡng nào cũng cần được kiểm chứng bằng thực tế. Và thực tế hiện nay là người trẻ đang kiệt sức vì chạy theo một giấc mơ nhà ở ngày càng xa vời. Trong khi nền kinh tế thì bị hút cạn năng lượng sáng tạo vì dòng tiền cứ đổ vào đất. Chúng ta cần một nền giáo dục tài chính rõ ràng hơn, nơi người trẻ hiểu rằng đầu tư vào kỹ năng, vào sản xuất, vào khởi nghiệp cũng có thể tạo ra của cải. Khi toàn xã hội nhìn bất động sản như một nhu cầu sống, chứ không phải công cụ làm giàu thần tốc, thì giá nhà mới có cơ hội quay trở lại mặt đất. Bài học từ Trung Quốc khi bong bóng bất động sản trở thành quả bom nợ. Trong suốt 2 thập kỷ qua, bất động sản đã trở thành cỗ máy in tiền cho nền kinh tế Trung Quốc. Các thành phố lớn như Bắc Kinh, Thượng Hải, Thâm Quyến chứng kiến giá nhà tăng gấp 5 đến 10 lần chỉ trong vòng vài năm. Người trẻ Trung Quốc rơi vào tình trạng 996, làm việc từ 9 giờ sáng đến 9 giờ tối, 6 ngày một tuần, mà vẫn không dám mơ đến căn hộ ở nội đô. Đỉnh điểm là sự sụp đổ của Evergrande, một gã khổng lồ bất động sản với hơn 300 tỷ USD nợ. Hàng triệu căn hộ dở dang, hàng trăm nghìn người mua nhà bị bỏ rơi, và cả nền kinh tế Trung Quốc phải gánh hậu quả. Bài học nhãn tiền khi bất động sản chiếm tỷ trọng quá lớn, mọi lĩnh vực khác bị bỏ rơi. Nền kinh tế sống dựa vào bong bóng, và phải trả giá rất đắt khi nó vỡ. Nhật Bản, câu chuyện về một thập niên mất mát. Nhật Bản trong thập niên 1990 cũng từng là nạn nhân của bong bóng bất động sản. Đất đai được định giá cao đến mức có câu nói đùa rằng bán khu vực hoàng cung Tokyo là đủ tiền mua cả bang California. Nhưng rồi bong bóng nổ tung, giá nhà lao dốc, tăng trưởng kinh tế chững lại, lãi suất rơi về gần 0%, và Nhật Bản mất cả thập kỷ để hồi phục. Một thập niên được gọi là thập niên mất mát. Việt Nam đang đi trên con đường quen thuộc, nhưng chưa chịu học bài học. Nếu nhìn sang đó, Việt Nam có thể rút ra một điều, bất động sản không thể là trụ cột duy nhất của tăng trưởng. Việc để giá nhà vượt khỏi tầm với của số đông không chỉ là rủi ro cho người dân, mà còn là mối nguy cho cả quốc gia. Một nền kinh tế mà người trẻ không thể mua nổi nhà, không thể lập gia đình, không thể ổn định cuộc sống, thì đó là nền kinh tế đang tự bào mòn tương lai của chính mình. Singapore áp thuế rất nặng với người mua căn hộ thứ hai, thứ ba để hạn chế đầu cơ. Họ còn có hệ thống nhà ở xã hội phát triển, chiếm đến hơn 80% dân số được hỗ trợ sở hữu nhà. Canada đánh thuế cao với nhà bỏ trống để chống tình trạng găm đất. Hàn Quốc siết chặt tín dụng và áp dụng các chính sách thuế liên tục để ngăn cơn sốt đất. Còn ở Việt Nam, chính sách thuế bất động sản vẫn ở mức sơ khai. Nghị định thì cứ ban hành, nhưng kết quả thì vẫn thế, đầu cơ lướt sóng vẫn có đất sống. Người dân cần nhà ở thực thì loay hoay không tìm thấy sản phẩm phù hợp. Một thị trường mà người mua thật bị đẩy ra ngoài, còn người mua ảo thì được ưu đãi, thì đó là thị trường đang tự sát. Chu kỳ bất động sản, 4 mùa lặp lại, nhưng không bao giờ có mùa giảm giá. Bất động sản thường diễn ra theo chu kỳ sốt nóng, trầm lắng, đóng băng, hồi phục. Việt Nam không nằm ngoài quy luật này. Chúng ta từng chứng kiến cơn sốt đất Thủ Thiêm, sốt đất Tây Nguyên, sốt đất vùng ven Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh. Và rồi sau những cơn sốt ấy, thị trường rơi vào tình trạng trầm lắng, thanh khoản giảm, người mua ngần ngại. Nhưng khác ở chỗ, giá rất hiếm khi giảm sâu. Nó chỉ đứng yên một lúc, rồi lại nhích lên. Giống như chiếc thang máy bị kẹt. Nhưng thay vì đi xuống, nó chỉ dừng lại rồi tiếp tục đi lên. Và điều này khiến giấc mơ mua nhà của người trẻ càng lúc càng xa vời. Hệ quả xã hội, một thế hệ ba không đang hình thành. Nếu xu hướng này không thay đổi, kịch bản tương lai sẽ rất đáng lo ngại. Thế hệ trẻ ngày càng rời bỏ các đô phí sống thấp hơn, hoặc thậm chí chọn con đường di cư ra nước ngoài. Một thế hệ sinh ra với tư tưởng 30, không nhà không con, không động lực cố gắng. Đô thị vốn là động lực phát triển, là nơi tập trung nhân lực chất lượng cao.
Nhưng khi những người tài giỏi rời đi vì không thể mua nổi nhà, sức sống đô thị sẽ dần phai nhạt. Khoảng cách giàu nghèo sẽ tiếp tục nới rộng. Những ai đã sở hữu bất động sản sẽ giàu lên nhanh chóng nhờ tài sản tăng giá, trong khi những người không có sẽ càng bị bỏ lại phía sau. Nếu cải cách mạnh mẽ, bức tranh có thể tươi sáng hơn. Nếu chúng ta có cải cách mạnh mẽ, thị trường sẽ dần có nhiều sản phẩm phù hợp với người thu nhập trung bình. Người trẻ có thể đặt mục tiêu mua nhà trong vòng 5 đến 10 năm, thay vì viển vông suốt cả đời. Doanh nghiệp khởi nghiệp, công nghệ, sáng tạo sẽ có thêm dòng vốn, thay vì bị hút hết vào bất động sản. Khi đó, nền kinh tế mới có cơ hội phát triển bền vững và cân bằng hơn. Một điều quan trọng cần nhắc lại, tư duy xã hội phải thay đổi. Nếu mỗi người Việt vẫn giữ niềm tin rằng chỉ có mua đất mới giàu thì mọi chính sách cũng khó mà phát huy tác dụng. Cần một thế hệ mới, tỉnh táo, bản lĩnh và dám đi ngược dòng. Cần một thế hệ mới dám nhìn bất động sản như một nhu cầu sống, chứ không phải là chiếc vé làm giàu thần tốc. Cần những người trẻ hiểu rằng đầu tư vào tri thức, vào kỹ năng, vào khởi nghiệp cũng là con đường tạo ra giá trị, thậm chí bền vững hơn nhiều so với mua một lô đất và chờ giá lên. Và trên hết, cần sự phối hợp từ cả ba phía, nhà nước với chính sách minh bạch, doanh nghiệp với sản phẩm thực tế, và xã hội với tư duy tỉnh táo. Nếu tất cả cùng thay đổi, giấc mơ an cư của hàng triệu người Việt sẽ không còn lơ lửng trên trời, mà trở thành mục tiêu khả thi. Chính sách thuế bất động sản hiện tại đang gãi ngứa thay vì trị bệnh. Các loại thuế đang áp dụng. Hiện tại, Việt Nam áp dụng một số sắc thuế liên quan đến bất động sản, nhưng phần lớn chỉ tập trung vào giao dịch, chưa đánh vào sở hữu hay đầu cơ. Mời bạn xem hình phân tích. Như vậy, phần lớn thuế chỉ đánh vào lúc chuyển nhượng, còn những người ôm đất chờ thời thì gần như không bị ảnh hưởng gì. Đây là lý do khiến tình trạng đầu cơ, găm hàng vẫn có đất sống. Đề xuất cải cách rồi rút lại. Bộ Tài chính từng đề xuất một số cải cách mạnh tay. Đánh thuế 20% trên phần lãi chuyển nhượng, giá bán trừ giá mua và chi phí liên quan. Tính thuế theo thời gian nắm giữ, dưới 2 năm là 10%. Từ 2 đến 5 năm là 6%. Từ 5 đến 10 năm là 4%. Trên 10 năm là 2%. Nhưng rồi, tất cả đều bị rút lại lý do hạ tầng dữ liệu chưa đủ, giao dịch hai giá phổ biến, khó xác định chi phí thực tế, và lo ngại gây phản ứng tiêu cực từ thị trường. Kết quả, chính sách thuế vẫn giữ nguyên 2% trên giá chuyển nhượng, bất kể người bán lãi hay lỗ. Một kiểu thuế phản nghe thì đơn giản, nhưng lại bất công. Những lỗ hổng lớn. Không đánh thuế sở hữu, ai giữ 10 căn hộ bỏ trống cũng không bị phạt hay đóng thuế cao hơn người chỉ có một căn để ở. Không phân biệt mục đích sử dụng, nhà để ở, nhà đầu tư, nhà bỏ hoang. Không có ưu đãi thuế rõ ràng cho người cho thuê nhà thật sự, khiến thị trường cho thuê thiếu minh bạch. Hệ quả thu ngân sách thấp, đầu cơ cao, thị trường méo mó. Theo thống kê, tỷ lệ thu ngân sách từ thuế bất động sản ở Việt Nam chỉ chiếm khoảng 0,03% GDP, thấp hơn nhiều so với các nước phát triển như Mỹ 2,5%, Canada 3%, Hàn Quốc 1,5%. Trong khi đó, giá nhà vẫn tăng, đất bị găm. Người mua thật thì không có hàng phù hợp. Một thị trường mà thuế không điều tiết được hành vi thì chỉ là thuế cho có. Giải pháp đang được đề xuất. Các chuyên gia và cơ quan quản lý đang đề xuất áp thuế sở hữu bất động sản thứ hai trở lên, đánh thuế cao với nhà bỏ trống, không sử dụng, xây dựng cơ sở dữ liệu giá đất, giá nhà minh bạch toàn quốc, tăng thuế sử dụng đất phi nông nghiệp để điều tiết sở hữu đất lớn. Nhưng để thực hiện, cần cải cách hạ tầng dữ liệu, thay đổi tư duy quản lý, và đặc biệt là dũng khí chính trị. Thuế bất động sản kiểu Việt Nam, một tuyệt tác của sự không tác dụng. Ở Việt Nam, thuế bất động sản giống như một chiếc còi cảnh sát không có pin, treo đó cho oai. Nhưng chẳng ai sợ. Người mua căn nhà thứ 3, thứ 4, không sao. Người giữ đất bỏ hoang cả thập kỷ,
cũng không sao. Miễn là không chuyển nhượng, thì thuế miễn cảm xúc. Thuế thu nhập cá nhân khi bán nhà, cứ 2% đều đều. Bất kể bạn lãi 10 tỷ hay lỗ 100 triệu. Một kiểu công bằng đến mức phi lý. Còn thuế sử dụng đất phi nông nghiệp thì nhẹ nhàng như gió thoảng. Chỉ đủ để mua một ly cà phê đá mỗi năm. Đúng là chính sách không làm ai buồn lông. Trừ người dân đang mòn mỏi chờ giá nhà giảm. Trong khi các nước đánh thuế cao với nhà bỏ trống, nhà đầu cơ, thì ta vẫn đang nghiên cứu. Nghiên cứu đến mức mà bong bóng bất động sản đã phình to như quả bóng bay ngày Tết. Chỉ chờ một cú chích nhẹ là xì hơi cả nền kinh tế. Phần 4 và cũng là hồi kết. Hồi kết khi giấc mơ an cư bị biến thành đặc quyền. Còn chính sách thì chỉ là trò chơi ngôn từ. Và thế là chúng ta đã đi hết một vòng quanh cái mê cung bất động sản Việt Nam. Nơi giá nhà không được quyết định bởi nhu cầu sống, mà bởi niềm tin mù quáng, chi phí vô hình, và những chính sách gãi ngứa thay vì trị bệnh. Ở đây, người trẻ không được hỏi anh có muốn mua nhà không, mà bị hỏi anh có cha mẹ để lại nhà không. Bởi nếu không, thì xin lỗi anh chỉ có thể thuê hoặc rời đi. Còn nếu anh cố gắng mua, thì hãy chuẩn bị sống như tu sĩ, không ăn, không tiêu, không bệnh, không yêu, không sinh con. Chỉ có làm, trả nợ, và hy vọng giá nhà không tăng thêm 30% vào năm sau. Chính sách thuế. Một bản nhà không lời đánh vào giao dịch, nhưng không đánh vào sở hữu. Người có 10 căn hộ bỏ trống thì được gọi là nhà đầu tư. Còn người có 1 căn để ở thì bị gọi là người mua lẻ. Thuế sử dụng đất thì nhẹ như hơi thở, không đủ để làm người đầu cơ chột dạ. Còn thuế thu nhập cá nhân thì đánh đều 2%. Bất kể lãi hay lỗ. Một kiểu công bằng đến mức bất công. Nhà ở xã hội. Nghe như một lời hứa từ năm 2005. Vẫn đang triển khai. Vẫn đang nghiên cứu, vẫn đang xin ý kiến. Trong khi đó, condotel, biệt thự nghỉ dưỡng, căn hộ cao cấp thì mọc lên như nấm sau mưa. Dành cho những người không cần ở, chỉ cần giữ. Dòng tiền thì cứ thế chảy vào đất. Không phải vì đất tốt, mà vì đất không biết phản biện. Đất không đòi lương, không cần bảo hiểm xã hội, không cần cải tiến công nghệ. Đất chỉ cần nằm đó và chờ người ta thổi giá. Còn doanh nghiệp khởi nghiệp, nhà máy sản xuất, ngành sáng tạo, xin lỗi, vốn đã bị hút hết vào đất rồi. Và thế là một thế hệ 3 không ra đời, không nhà, không con, không động lực. Một thế hệ sống trong đô thị nhưng không thuộc về đô thị. Một thế hệ mà giấc mơ an cư bị biến thành đặc quyền của số ít. Còn đa số thì chỉ đứng ngoài nhìn vào. Như nhìn một bữa tiệc mà mình không có vé mời. Nếu không có cải cách mạnh mẽ, thì bất động sản sẽ tiếp tục là cuộc chơi của những người có tiền, có quyền và có quan hệ. Còn người dân, đặc biệt là người trẻ sẽ tiếp tục sống trong cảnh thuê nhà hoặc rời bỏ quê hương để tìm nơi an cư khác. Và đó không chỉ là bi kịch của từng cá nhân, mà là bi kịch của cả một dân tộc đang khát khao phát triển. Tóm lại, giá nhà cao không phải là ngẫu nhiên. Nó là sản phẩm của một hệ thống niềm tin sai lệch, chính sách nửa vời, và thói quen đầu cơ đã được nuôi dưỡng quá lâu. Nhà ở đã được nuôi dưỡng quá lâu. Nhà ở, từ một nhu cầu cơ bản, đã bị biến thành một cuộc chơi tài chính mà không phải ai cũng có vé tham gia. Và nếu chúng ta không thay đổi, thì đừng hỏi vì sao người trẻ không muốn sinh con, không muốn lập gia đình, không muốn ở lại. Bởi họ không rời bỏ đất nước. Đất nước đã rời bỏ họ trước, bằng cách biến giấc mơ an cư thành một trò chơi mà họ không thể thắng. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng bình luận viên Phú Lâm qua loạt bài này. Nếu bạn thấy những phân tích này đáng suy ngẫm, hãy chia sẻ để nhiều người cùng nhìn rõ hơn bức tranh kinh tế mà chúng ta đang sống trong đó. Và nếu bạn vẫn đang ở đây, hãy để lại một bình luận. Tôi sẽ luôn đọc và trân trọng mọi lời bình mà bạn để lại. Hẹn gặp lại bạn trong những phân tích tiếp theo từ bình luận viên Phú Lam.